체득을 하고 그다음에 디지털 왁스림으로 VD까지 체크하게 됩니다. Thì đối với trường hợp là ca mất răng toàn hàm nhưng chưa có hàm tháo lắp thì mình có thể ghép với dấu của hàm của bệnh nhân, rồi sau đó mình dùng cái phần mềm thiết kế để mà mình thiết kế lên cái wax cream. 이후 템포러리를 만들고 그 이후에 출력까지 또는 밀링해서 최종 덴처를 얻게 됩니다. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành làm tạm thời và sau đó mình xử lý để mình làm ra cái hàm final cuối cùng luôn ạ. 그래서 디지털 덴처 과정에 대해서 좀 알아보겠습니다. Thì mình sẽ bắt đầu tiến hành tìm hiểu về cái phương pháp kỹ thuật số ạ. 만약에 환자분이 발치 전이라면은 미리 교합 이 관계를 체득해 놓으면은 VD를 체크하는 데 좋습니다. Đối với trường hợp mà mình quét cho ca bệnh nhân mà mất răng toàn hàm cũng như mà còn một vài răng thì mình sẽ quét cái hàm đó của bệnh nhân trước. 화이트 왁스나 퍼티 같은 거를 활용해서 체득을 미리 해놔주시면은 나중에 VD 작업이 굉장히 수월해집니다. Thì ở cái bước này á, mình sẽ tận dụng và dùng cái cao su đặc hoặc là cái bite block để mình đánh dấu và cũng như là xác định cái khớp cắn, và cái điều này nó sẽ giúp ích cho cái quy trình là VD check, tức là kiểm tra cái đường ngang. 그리고 무치약 환자분을 체득하기 전에는 리트렉션이 중요합니다. Còn đối với cái ca mà mất răng toàn hàm thì cái việc mà cố định và giữ cho các mô nó không chuyển động rất là quan trọng ạ. 옵트라게이트 같은 소재를 활용해서 완벽하게 리트렉션을 해놓는 상태가 중요하고요. Thì đối với cái ca này á thì mình sẽ dùng các thiết bị hỗ trợ cũng như là cái banh miệng ép hoặc là cái thiết bị để mà mình cố định để cho nó tránh tình trạng chạy các mô mềm. 그리고 무치약 상태는 조금 밋밋하다 보니까 스캔이 좀 어려울 수가 있습니다. 그래서 레진 마커 같은 것들을 활용해서 조금 굴곡들을 만들어 놓는 작업도 필요한 경우에는 작업하시면 됩니다. Thì như ở đây mọi người có thể thấy là cái ca này mất răng toàn hàm á, thì cái vùng lợi nó rất là nhẵn bóng và nó rất là ít điểm để mà nhận biết khi mà quét scan. Thì tùy vào cái nhu cầu của mình và mình đề xuất ở đây là mình sẽ chấm cái resin marker. 메디트에서 추천하는 무치약 스캔 전략입니다. Và đây là một cái chiến lược cũng như là sơ đồ quét được đề xuất bởi Medit ạ. 가장 먼저 이제 상하계 구조물들을 잘 이용하는 게 중요한데 저희는 보통 국의 주름이나 절치 유두와 같은 구조물이 있는 부분부터 스캔을 시작하는 편이 좋습니다. Thì bên Medit rất là đề xuất comment cho mọi người là quét ở cái vùng là nhú nước của răng trước hoặc là cái vùng gần đó, tại vì ở đó nó có rất là nhiều nếp nhăn cũng như là điểm nhận diện, và mình sẽ quét dần dần đi ra hai hướng giống như video hướng dẫn. 그리고 치조제를 기준으로 이제 링걸과 보컬을 번갈아 가면서 스캔하시면 좋습니다. Và sau khi mà mình quét ở cái xương hàm đã xong thì mình sẽ quét ở mặt trong mặt ngoài, mình sẽ đi qua đi lại giống như cái video hướng dẫn là mình sẽ dễ hình dung. 그리고 보더랑 깊은 부분, 소대처럼 깊은 부분까지 스캔을 꼭 해주셔야 합니다. Thì đối với các điểm quan trọng như là cái hàm má, hàm lưỡi hay là các điểm đó thì mình cũng cần phải lưu ý mình quét kỹ những cái khu vực và cái điểm nhận diện quan trọng ạ. 그리고 마지막으로 구개 부분도 S자 형태로 잘 스티칭하면서 스캔을 잘 해주셔야 합니다. Thì cái cuối cùng là mình sẽ scan cái khẩu cái cứng và mình sẽ kết nối cũng như là stitching các dữ liệu lại với nhau. 무치약 같은 경우에는 스캐너를 빨리 움직이면 끊길 수가 있기 때문에 최대한 천천히 움직이시는 것을 추천드립니다. Thì tại vì đối với cái ca mà mất răng như thế này á, cái dữ liệu của nó nhận biết của nó rất là ít, nên là khi mà mình quét á, nó sẽ máy có thể không hiểu và không nhận diện được cái điểm và nó không biết nó ở đâu thì nó có thể sẽ bị ngưng, nó sẽ dừng không quét. Thì tránh tình trạng đó thì mình sẽ quét chậm từ từ và kỹ ạ.
하악 같은 경우에는 이 구조물이 후구치 삼각 부분부터 스캔하시는 걸 저희는 추천을 드립니다. Đối với hàm dưới thì bên Medic rất là recommend cho mình sẽ quét cái vùng đệm sau cùng của răng cối và mình sẽ scan dọc theo ổ răng. 네, 그래서 구강내를 스캔하실 때는 가장 이 형태가 뚜렷한 부분을 스캔하시는 게 가장 편합니다. 이 형태가 뚜렷한 부분부터 스캔을 시작하는 게 편합니다. Thì khi mà mình bắt đầu quét scan ở cái vùng gần vùng đệm răng cối vùng sau của răng á, thì nó sẽ khá là dễ và nó sẽ thuận tiện cho cái việc mà quét scan lấy dấu cho mình. 그리고 하악의 이 전치 부분, 뼈 부분에는 굉장히 얇기 때문에 치아 스캔하시는 것처럼 지그재그로 스캔하시는 걸 추천드립니다. Thì theo như mọi người cũng biết rồi á, thì đối với cái hàm dưới á, là sau khi mà mắc răng thì cái xương và ổ răng á, nó sẽ mỏng thôi, nó nhỏ thôi và cái điểm vùng tiếp giáp của nó cũng ít, nên là khi mà mình quét cái những vùng đó mình sẽ đi theo kiểu hình xích sắt, theo kiểu mà đi qua đi lại xích sắt gần giống như cái quét vùng răng trước vậy đó. 하악은 이제 혀랑 침샘 때문에 상악보다는 스캔하는 게 조금 더 어렵습니다. Đối với cái hàm dưới thì mình quét sẽ khó hơn so với hàm trên, tại vì hàm dưới nó sẽ có lưỡi rồi nó sẽ có cái tuyến nước bọt nên là nó sẽ liên tục bị ướt. 그래서 타액이 좀 많으면은 잠시 뭐 휴식 후 다시 스캔하는 것도 추천드립니다. Và đối với khi quét hàm dưới thì rất là recommend cho mọi người là trong quá trình mình quét thì mình sẽ đồng thời mình hút nước bọt rồi làm khô rồi mình quét xong mình ngưng rồi xong mình quét tiếp. 네. 그리고 앞서 말씀드렸다시피 평평한 부분에는 레진 마커 같은 것들을 만들어줘서 좀 형태를 만들어주고요. Thì như trước đó có hướng dẫn mọi người thì đối với những cái khu vực mà nó nhẵn, nó không có nhiều điểm để mà nó nhận diện mà nó quét á, thì mình sẽ dùng resin marker. 레진 마커 위치는 뭐 치조제나 버컬 링걸 상관없습니다. Thì cái resin marker này mình có thể chấm theo follow theo cái đường sườn của nó, hoặc là mình chấm ở mặt trong hoặc là mặt ngoài đều được cả. 그리고 소대 같은 경우에는 확실하게 고정하지 않으면 스티칭이 이상하게 될 수 있기 때문에 이게 확실하게 좀 당겨서 잡을 수 있도록 합니다. Để hạn chế cái việc mà di chuyển các cái mô mềm để di chuyển trong quá trình mà mình quét cũng như là mình kéo, thì mình sẽ dùng một cái thiết bị để banh môi miệng. Và tại vì mọi người cũng biết rồi, khi mà nó sketch những hình ảnh thì nếu như mà cái mình quét cái môi đó nó bị trượt rồi, nó chạy rồi thì nó sẽ rất là khó để sketch lại cái scan data của mình. 왜냐면은 리트렉션을 하고 손을 움직이게 되면은 따라서 이게 움직이기 때문에 스캔 데이터가 바뀔 수가 있어서 주의를 해야 합니다. Thì khi mà mình kéo môi hàm trên á, thì mình kéo hình chữ V như thế này, và khi mà mình quét thì mình cần lưu ý là mình cố gắng mình giữ cố định tay, chứ còn khi mà mình kéo mình di chuyển thì các mô của nó cũng sẽ bị di chuyển theo. Thì cái điểm này mọi người cần lưu ý xíu ạ. 네, 그래서 소대 같은 부분에는 리트렉션 후에 최대한 한 번에 스캔을 마무리할 수 있도록 해주시면 됩니다. Thì rất là recommend cho mọi người là khi mà kéo một lần và giữ tư thế đó, và mình sẽ cố gắng mình quét scan trong một lần để tránh tình trạng chạy cái dữ liệu. 그리고 앞서 말씀드렸다시피 하악의 이 치조제 부분은 굉장히 얇기 때문에 지그재그로 하면서 스캔하시는 것을 추천을 드리고요. Như lúc nãy anh có nói là đối với cái hàm dưới thì cái vùng mà nó bị mỏng rồi thì mình sẽ quét cái kỹ thuật nó cũng tương tự giống như răng hàm trước ạ. 네, 치아랑 마찬가지로 이렇게 치조제 전과 버컬과 링걸이, 라비알과 링걸이 어느 정도 나올 수 있게 라이브 뷰 보시면 됩니다. Thì mình cũng quét theo kiểu là mặt trên, tức là gần giống như là mặt nhai khi mà mình quét răng ấy ạ. Thì mình quét mặt trên, mặt nhai, xong rồi mình sẽ quét mặt bên trong, rồi mình quét mặt ngoài. Thì mình sẽ nghiêng cái góc cũng tương tự như mà khi mà mình quét ở trên hàm có răng. 그래서 저희가 지금 일반적으로 임프레션 뜨는 거, 그 무치아 환자분의 임프레션 뜨는 것만큼 뭐 디지털 임프레션도 동일하게 이런 것들을 체크하고 진행해 주시면 됩니다. Thì ở đây là có một số điểm để mà mình cần phải check, mình phải kiểm tra khi mà mình lấy dấu, cũng như là mình lấy dấu scan mình cần để ý ạ. 그리고
무치약 환자분을 스캔한 후에 이렇게 메디트 앱을 활용해서 개인 트레이 제작도 가능합니다. Thì sau khi mà mình scan mình lấy cái dấu của bệnh nhân rồi mình sẽ sử dụng một cái app của Medic để mình thiết kế thay cá nhân. 이거는 제가 실제 그 구강 그 무치약 스캔하고 개인 트레이를 만들어 본 케이스라고 해주시면 돼요. Như ở đây mọi người có thể thấy là một cái video ngắn là anh Ly cũng thử làm thay cá nhân cho bệnh nhân ạ. 그러면 지금 무치약 스캔을 해볼 건데 요거는 모델이라서 스캔하기는 조금 쉬울 거예요. 근데 이제 메디트 링크를 한번 다 켜달라고 말씀해 주시면 될 것 같아요. 아, 네. Và cái quy trình quét đó nó sẽ có rất là nhiều bước thì anh sẽ hand on mình từng bước một. Thì cái bước này mình sẽ quét trên cái mẫu hàm. Thì đối với mà khi mà mình quét thực tế trên bệnh nhân nó sẽ cực hơn so với quét ở trên mẫu hàm, nhưng mà theo nguyên lý thì nó cũng y như vậy. Cái ca này là đối với trường hợp là chưa có hàm thở lắp, tức là ca này hoàn toàn không có hàm thở lắp thì cái quy trình nó sẽ như sau. 그러면은 지금 메디트 링크 한번 다 켜달라고 하겠습니다. Mọi người mở cái Medic Link, cái phần mềm Medic Link như thế này. 네, 메디트 링크를 다 켜주시고요. Anh Tiến hỗ trợ em xin cho mọi người thử ở Medic Link. 세 케이스까지만 생성 부탁드립니다. Thì mình sẽ tạo một cái ca bệnh nhân mới